Nếu như chỉ có 3% cơ hội trở thành người thuộc tầng lớp cao, bạn có dám tham gia bài thi này không? Còn không sẽ phải lao động hết đời này sang đời khác. Chỉ cần một bài thi có thể một bước ở trên 7 tỷ người, chỉ là cơ hội này chỉ có một lần trong đời. Người offshore vì để duy trì dân số, mỗi năm chọn ra những thanh niên đủ 20 tuổi ở những khu vực ổ chuột, rồi chọn ra 3% người tài giỏi trong đó trở thành thành viên của vùng offshore. Một khi thông qua cuộc tuyển chọn, người được chọn sẽ lên xe rời đi, không bao giờ quay lại. Cô gái 20 tuổi tạm biệt người thân, bọn họ ăn mặc rách rưới, đi lên cầu thang dài hàng cây số rồi lại treo lên núi cao. Đây là thiết kế để người offshore tránh cho người tầng lớp inland phản loạn. Cho dù có người phản kháng, bọn họ cũng kịp thời đàn áp, nhưng thời gian chứng minh loại thiết kế này đều dư thừa. Đã 100 năm trôi qua, phần lớn mọi người đều biết ơn cuộc thi này. Một đám thanh niên tập hợp lại cầu nguyện được sự phù hộ của người sáng lập nên chế độ này. Bọn họ đã chuẩn bị thử thách, đeo kính bảo vệ mặt, làm sạch vết bẩn trên người. Cảnh tượng này đối lập hoàn toàn với căn phòng sạch sẽ của ban giám khảo. Bọn họ thay sang quần áo sạch sẽ, nhân viên bỏ quần áo bẩn thỉu vào trong hộp nén. Nếu không thông qua bài thi, bọn họ sẽ phải cởi quần áo sạch, thay sang quần áo bẩn thỉu trước đó. Mọi người tập trung ở sảnh lớn, giám khảo mặc vest chỉnh sửa tóc tai, bắt đầu phát biểu. Sẽ có 3% người trong số họ được chọn đi tới cộng đồng mà vợ chồng người sáng lập xây dựng nên. Ở đó không có bất công nhưng lúc này quay tới chỗ ban đánh giá. Cho dù thông qua bài thi, cuộc sống đón chờ họ cũng chỉ là một khu ổ chuột hào nhoáng hơn khu ổ chuột họ từng ở mà thôi. Giám khảo nói đến đoàn thể phản kháng. Bọn họ chỉ là những kẻ thất bại không thông qua bài thi, lợi dụng danh nghĩa bình đẳng để lật đổ chế độ tuyển chọn, sau đó đàn áp được tổ chức phản kháng. Giám khảo tuyên bố cuộc tuyển chọn chính thức bắt đầu, sau đó thông qua kỹ thuật đọc tên mỗi một thí sinh để họ tưởng rằng mỗi một người đều được giám khảo đánh giá cao. Vào lúc thí sinh nóng lòng chờ đón, giám khảo kêu gọi họ hô hào khẩu hiệu, cảm ơn người offshore đã tạo cơ hội quý giá, cho họ quên đi sự bất công của cuộc thi này. Cuộc thi diễn ra theo đúng kế hoạch, dường như các thí sinh đều trở thành người tốt, thích giúp đỡ người khác. Cuộc thi chính thức bắt đầu. Mỗi một thí sinh đều được giám khảo trực tiếp chọn lọc, cảnh tượng này giống như phỏng vấn xin việc, sự tự tin của ứng viên vô cùng quan trọng. Nếu bản thân ứng viên không có tự tin về năng lực vậy thì không cần tiếp tục tham gia bài thi tiếp theo nữa. Giám khảo còn hỏi thí sinh Joanna đã bao lâu không tắm rồi, lần tắm gần nhất là cơn mưa của một năm trước, vì lúc đó mới có nước. Thí sinh Carolina nói chuyện lắp bắp, cô vô cùng căng thẳng. Vì quá căng thẳng nên cô bị giám khảo từ chối, bọn họ còn không biết họ còn năng lực như thế nào, nhưng offshore không chấp nhận những người thiếu tự tin. Carolina đã vuột mất cơ hội duy nhất trong đời, còn nguyên nhân bị loại của thí sinh này vô cùng đáng tiếc. Anh ta đã chuẩn bị lời thoại cho cuộc tuyển chọn này, nhưng giám khảo lại cho rằng đều là những lời nói viển vông. Thí sinh vì nói quá nhiều mà bị loại. Thí sinh nói có thể thay đổi ngay lập tức. 20 năm nay anh ta đều mơ ước có thể tham gia cuộc thi, nhưng quy tắc là quy tắc. Sau khi lấy lại quần áo, offshore sẽ tặng một cuốn sổ chữa lành sau khi bị loại khỏi cuộc thi. Thí sinh vô cùng bất mãn nhưng vẫn bị đưa ra khỏi đó. Trong số các thí sinh cũng có người vô cùng tự tin như Marco. Mỗi một người trong gia đình họ đều thông qua cuộc thi vào năm 20 tuổi, giám khảo rất có hứng thú. Còn thí sinh Michelle sẵn sàng cắt đứt mối quan hệ với cuộc sống trước kia, lọt vào mắt xanh của giám khảo. Cô đã vào vòng tiếp theo. Giám khảo phân tích toàn bộ thí sinh, cuối cùng anh ta vào một căn phòng, thì ra mấy hôm trước offshore bắt được một kẻ phản kháng. Sau khi tra tấn ép cùng, anh ta tiết lộ vào cuộc thi năm nay sẽ có gián điệp trà trộn, chỉ là không biết được tên. Một khi người này thông qua cuộc thi, đối với offshore mà nói sẽ trở thành một quả bom hẹn giờ. Khi vòng phỏng vấn kết thúc, những người may mắn được giữ lại, nhưng cũng có nhiều người bị loại, bọn họ trả lại quần áo, thay sang quần áo rách rưới của mình, quay lại khu ổ chuột sống tiếp phần đời còn lại. Đây là một cuộc thi liên quan tới cuộc đời, chỉ cần thông qua thí sinh sẽ có cơ hội trở thành người thuộc tầng lớp cấp cao, nhưng nếu thất bại sẽ phải quay về khu ổ chuột nghèo khó. Quy tắc trò chơi chính là dùng những khối gỗ này ghép thành 9 khối vuông. Fernando vì khuyết tật không với tới được, Michelle đã lấy hộ đối phương. Những người còn lại vô cùng khó tin, đây đâu phải lúc làm nghề tốt. 2 phút trôi qua rất nhanh, Michelle chỉ còn lại một khối vuông nhưng không tìm được khối gỗ thích hợp. Raphael vẫn còn thiếu một khối vuông. Thế thời gian sắp kết thúc, liền lấy của thí sinh khác làm của mình, đối phương vô cùng tức giận. Sau khi hết thời gian, giám khảo nhấn mạnh thí sinh nào hoàn thành 9 hình vuông đều có thể thông qua. Thí sinh bị cướp khối gỗ vì không đủ số lượng nên đã bị loại bỏ. Cho dù bất mãn nhưng vẫn bị canh gác bắt đi, còn Raphael cướp khối gỗ lại thông qua bài thi. Aline không thể nào tin loại người này cũng có thể được chọn sao, giám khảo chỉ cười không nói gì, rất nhiều người bị loại. Michelle chỉ có 8 khối gỗ, Fernando nhanh trí gộp 8 khối gỗ lại với nhau hình thành một khối gỗ lớn. Michelle vô cùng khó hiểu. Fernando hoàn thành bài thi được chọn vào vòng tiếp theo. Giám khảo phát hiện 8 khối gỗ gộp lại một hình vuông lớn sẽ hình thành 9 khối gỗ. Tư duy này rất thông minh, Michelle cũng đã thông qua. Cô thở phào nhẹ nhõm cảm ơn Fernando. Sau khi giám khảo đếm xong khối gỗ của Joanna, cô lại lấy ra thêm 2 khối gỗ khác, tổng cộng có 11 khối gỗ. Hiển nhiên cũng có 2 người vì thiếu khối gỗ mà bị loại. Giám khảo vô cùng hài lòng, thí sinh năm nay rất đặc biệt. Đến giờ ăn trưa ở đây đầy ắp thức ăn, thí sinh chưa từng được ăn những món ngon như thế này. Michelle cảm ơn sự giúp đỡ của Fernando, nhưng cô cũng đã giúp anh. Lúc mọi người đang ăn, Raphael đi vào nhà ăn, ai nấy cũng nhìn về phía anh ta.
Tại sao một người như vậy vẫn có thể thông qua tuyển chọn? Anh ta không bận tâm, thậm chí còn chê bọn họ nói quá nhỏ tiếng. Anh ta không phục mỗi một người ở đây đều công bằng chính nghĩa. Nếu thích đòi công bằng như vậy, tại sao lúc anh ta cướp khối gỗ mà chẳng có ai đứng ra giúp đỡ nạn nhân? Có ai biết nguyên nhân ở đâu không? Rất đơn giản, mỗi một người ở đây đều muốn thông qua cuộc thi và bằng lòng đánh đổi bằng bất cứ giá nào. Việc anh ta làm chuyện mọi người sớm muộn gì cũng làm. Đến lúc đó hy vọng họ vẫn giữ được lòng chính nghĩa này. Còn anh ta cũng sẽ tiếp tục cướp thành quả của người khác để thông qua bài thi. Sau đó anh ta nhìn chăm chăm người không dễ chọc nhất. Không ngoài dự đoán, anh ta bị đập trong một trận. Joanna nhận ra Raphael là cố ý. Bây giờ đã có người ủng hộ và tin vào suy nghĩ này của anh. Còn sự thật cũng như vậy. Joanna muốn kết bạn với người như Raphael, như vậy mới có nhiều phần thắng hơn. Tiếp theo là vòng kiểm tra sức khỏe muốn được chọn vào offshore. Đây là vòng không thể thiếu. Người offshore muốn ngăn chặn bọn họ đem bệnh tật tới offshore. Fernando cúi đầu, phần chân của anh đã mất đi cảm giác, còn lúc này cũng có rất nhiều người bắt đầu nhìn tới anh. Anh rất khó chịu với ánh mắt đó, nhưng ai cũng ngưỡng mộ Fernando vì tài trí của anh. Đối phương thậm chí còn giơ ngón tay cái. Fernando vì thiếu tự tin vào cơ thể nên mới bận tâm tới ánh mắt của người khác. Đến được Fernando kiểm tra sức khỏe, trên màn hình hiện lên cơ thể. Sau một hồi căng thẳng, màn hình trở thành màu đỏ, phát ra tiếng cảnh báo. Bác sĩ đẩy Fernando đi, mọi người bắt đầu bàn tán. Chẳng lẽ anh bị loại rồi sao? Bác sĩ bắt đầu kiểm tra cho Fernando nhưng phần chân của anh đã mất đi cảm giác. Sau khi bác sĩ tiêm một loại thuốc vào rồi dùng thiết bị quét một lượt, cơ thể của Fernando đã có sự thay đổi kỳ lạ. Bác sĩ lại thử cảm giác ở phần chân, nào ngờ lại có chút phản ứng. Thuốc chỉ có tác dụng mấy phút nhưng chỉ cần tập luyện hồi phục, phần chân có thể hoàn toàn lành lặn. Nhưng điều kiện là anh phải thông qua cuộc thi tới được offshore. Do vấn đề của Fernando rất dễ giải quyết nên anh có thể tiếp tục bài thi. Các thí sinh đi vào một căn phòng, nhìn căn phòng này bọn họ đã tưởng tượng ra cuộc sống mới sau khi thông qua bài thi. Đây là một câu hỏi vô cùng khó, chỉ cần trả lời đúng sau này không phải lo lắng gì nữa. Trở thành 3% người tầng lớp cao trong số 7 tỷ người. Nhưng nếu trả lời sai sẽ lập tức bị loại, quay về khu ổ chuột sống nốt phần đời còn lại. Các thí sinh phải xây dựng nên một giả thiết, phân tích ra được nguyên nhân cái chết của nạn nhân. Trên người bọn họ đều có thiết bị kéo dài tuổi thọ, phán đoán ra họ là người offshore. Khi xảy ra vụ án bọn họ đang ăn cơm, tất cả thí sinh đều nghiêm túc phân tích. Joanna lại nằm ra ghế. Giám khảo nhìn qua màn hình giám sát phân tích thái độ của thí sinh. Trong cuộc thi mấy năm trước, đề bài này đã loại phân nửa thí sinh, Alin vô cùng bất ngờ. Chẳng lẽ phân nửa thí sinh đó thiếu năng lực phân tích sao? Đương nhiên không phải, mục đích của bài thi là làm sao để ý kiến mọi người đồng nhất, mỗi một người đều có suy nghĩ riêng của mình, nhưng nếu cho người khác tin câu trả lời của mình là đúng, điều này lại rất khó. Thí sinh phân tích đủ mọi hiện vật ở hiện trường, trên bàn còn đặt công thức hóa học. Lúc này lại có người không tập trung, anh ta lục lọi ở bếp, ở khu ổ chuột quá lâu, khi nhìn thấy đồ ăn đã không kìm được, không ngờ lại làm vỡ đồ. Mọi người vô cùng tức giận, nếu đây là manh mối toàn bộ bọn họ sẽ bị loại. Anh ta bị mắng chửi thậm tệ, anh ta hầm hực ngồi xuống ghế không làm gì nữa. Sau đó có một cô gái ăn đồ ăn trên bàn, cô muốn nếm xem thức ăn có độc không. Fernando cắt ngang lời phân tích của đối phương, nạn nhân bị nữ chủ nhà hạ độc. Mọi người không hiểu sao Fernando có thể nhận ra đâu là nữ chủ nhà. Anh giải thích từ chiếc nhẫn trên tay họ có thể thấy họ là vợ chồng, còn bùn trên giày có nhận ra một người trong số họ là khách. Trên đường tới đây đã dẫm phải đất. Vậy làm sao có thể biết được có hạ độc hay không? Fernando tiếp tục phân tích. Hai người đàn ông đều đứng dậy giúp nạn nhân, còn nạn nhân trước khi chết lại nhìn chồng nữ chủ nhà. Trong lúc con người tuyệt vọng nhất thường sẽ cầu cứu người họ thân cận nhất, nhưng người này không phải chồng cô ta, chứng tỏ chồng nữ chủ nhà đã ngoại tình, bị nữ chủ nhà phát hiện cho nên mới hạ độc sát hại đối phương. Cũng có người nhận ra chỉ có trong đĩa của nạn nhân mới có tương đậu, đáp án vô cùng rõ ràng. Trên bàn có đặt một công thức, có thể là công thức thuốc độc, đặc biệt là nữ chủ nhà, cô ta có gương mặt của một sát thủ. Sau khi các thí sinh còn lại nghe đáp án tham khảo đều thiên về đáp án này, hành vi này vô cùng nguy hiểm. Một khi nghiêng về đáp án này, những suy nghĩ khác đều bị loại bỏ. Hai người nằm trên ghế lúc này lại rất vui, chẳng cần làm gì cũng có thể thông qua. Ở chung một nhóm thế này quả thực không làm mà cũng có ăn. Vào lúc Fernando chuẩn bị nộp đáp án, có một giọng nói ngăn cản anh ta. Lúc này Raphael chỉ ra câu trả lời của Fernando hoàn toàn sai, nhưng chẳng ai tin. Bọn họ đã rơi vào trạng thái nhận định câu trả lời này là đúng. Raphael lại tạt gáo nước lạnh. Câu hỏi là người của offshore đặt ra, chỉ cần động não là biết đám người này không muốn cho người Ile nhìn thấy giữa tầng lớp cấp cao cũng xuất hiện ngoại tình mưu sát. Anh ta nói ra câu trả lời của mình, chẳng có giết chóc gì cả, mà nạn nhân dị ứng với bạc dẫn tới tử vong. Nghe đến đây Michelle cười phát ra tiếng. Ở đây ngoài nạn nhân ra, trên người bọn họ đều có kim loại. Chỉ có nhẫn trên tay nạn nhân được làm từ thủy tinh, thậm chí dây chuyền cũng được làm từ gỗ, còn dụng cụ ăn là làm từ bạc. Do ở nhà người khác nên nạn nhân không chú ý đã bắt đầu ăn, dị ứng gây ra khí quản tắc nghẽn. Nhưng tại sao chỉ có trong đĩa nạn nhân mới có tương đậu? Đó không phải điều quan trọng. Có lẽ chỉ có nạn nhân thích ăn thứ này, hoặc tìm xem người khác có ăn tương đậu không. Quả nhiên phát hiện vết tương đậu trên khăn lau của nữ chủ nhà. Nếu nữ chủ nhà hạ độc thì bản thân cô ta nhất định sẽ không ăn. Còn có một vấn đề nữa, tại sao nạn nhân trước khi chết lại nhìn về phía chồng người khác? Câu trả lời rất rõ. Thật ra Michelle sớm đã phát hiện manh mối, nhưng vì tin tưởng Fernando nên cô đã không suy nghĩ cẩn thận. Chồng nữ chủ nhà là bác sĩ, công thức hóa học không phải độc mà là phương pháp điều trị gì đó. Fernando vẫn khăng khăng với suy nghĩ của mình.
Cho dù Raphael nói đúng nhưng nạn nhân chết rồi, tại sao nữ chủ nhà lại không lo lắng, cũng không có ý giúp đỡ? Raphael sững lại, nếu đối phương bị mù thì sao? Joanna lúc này lên tiếng là vì đối phương không thể nhìn thấy nên không có phản ứng gì. Marco lục ngăn kéo tìm được manh mối. Đây là sách chữ nổi dành cho người mù. Fernando không hiểu vì sao Joanna có thể phán đoán được nữ chủ nhà bị mù. Thì ra Joanna chỉ giả vờ ngu mà thôi. Cho dù năm đó ra vẻ không bận tâm, nhưng cô luôn âm thầm phân tích cảnh tượng xung quanh. Trên bàn làm việc của chồng nữ chủ nhà có đèn, còn cô ta lại không có. Vụ án đã được giải thích như vậy, chẳng liên quan gì tới mưu sát cả. Raphael bấm nút trả lời, đọc đáp án của mình. Giám khảo vẫn muốn nhúng tay vào. Hoặc người khác trong đội còn có ý kiến khác không? Có công nhận đây là đáp án. Giám khảo muốn xem phản ứng của họ, đặc biệt là Fernando. Trước hàng loạt chứng cứ, anh từ bỏ đáp án của mình, công nhận đáp án của Raphael. Những người khác cũng không bàn tán nữa, đáp án của họ chính xác, mọi người thở phào nhẹ nhõm. Nhưng điều này không có nghĩa là tất cả bọn họ sẽ thông qua. Fernando sững sờ, chẳng lẽ anh sẽ bị loại vì trả lời sai? Lúc này giám khảo đi vào, Fernando nghĩ rằng mình hết hy vọng rồi, nhưng người bị loại là người đàn ông kia, đối phương không hiểu. Người đoán sai rõ ràng là Fernando, đúng là như vậy nhưng câu trả lời sai cũng giúp đỡ cho cả đội, còn anh ta chỉ việc năm đó. Anh ta vì không có cống hiến cho đội mà bị loại. Fernando thở phào nhẹ nhõm. Sau đó Raphael đi tới nói giả thuyết của Fernando nghĩ ra rất đặc sắc, mặc dù sai nhưng chẳng sao cả, vì trong đội vẫn còn có Raphael. Anh ta nói có một người như Fernando vô cùng quan trọng, trong đội luôn cần những người có năng lực. Bài thi tiếp theo diễn ra, trong túi có vài đồng xu, người vào trước lấy trước. Giám khảo thông báo quy tắc của bài thi lần này, thí sinh có 15 phút để loại một người, tổng cộng 7 người chỉ có 6 đồng xu. Thời gian kết thúc, người có đồng xu mới có thể thông qua bài thi. Một khi hết giờ không chọn ra người bị loại, vậy thì toàn bộ đều sẽ bị loại. Bài thi này là đề tài mở, giám khảo chỉ công nhận đồng xu trên tay, bài thi này không hề có quy tắc. Raphael lại thấy chẳng quan trọng vì anh ta đã lấy được đồng xu, nhưng những người khác lại không có. Những người không có cảm thấy bất công, Raphael lại thấy vô cùng công bằng. Đồng xu mới là thứ quyết định, còn anh ta đã có được nó. Fernando thấy anh ta đã lấy 3 đồng xu, sau đó anh ta trả lại 2 đồng xu, giữ lấy 1 đồng xu cho mình. Mặc cho những người khác cối xé tranh giành nhưng vẫn không đủ thuyết phục mọi người. Bài thi liên quan tới cuộc đời này không phải trò chơi con nít. Raphael không thể nào tin, đám người này ngây thơ như hoàng tử và công chúa vậy. Marco đẩy ngã anh ta, dí anh ta xuống đất. Thấy không thể phản kháng, anh ta liền giao ra đồng xu. Mọi người chỉ đành trả lại đồng xu. Sau đây bọn họ sẽ bỏ phiếu để loại ra một người. Michelle cho Raphael một phiếu, Raphael không hề bất ngờ, đây cũng chỉ là một sự bất công khác mà thôi. Michelle kể ra hàng loạt lỗi lầm anh ta gây ra, nếu không loại anh ta sẽ rất có lỗi với người khác. Nhưng mọi người đều quên mất một chuyện, ở bài thi trước đó là nhờ Raphael nên mọi người mới thông qua và đứng ở đây. Muốn loại cũng được, nhưng nếu bài thi tiếp theo vẫn là thử thách khả năng làm việc nhóm thì sao? Mọi người đều im bặt. Raphael nói ra người mình muốn loại, anh ta chọn Fernando. Không phải vì bài thi trước anh suýt nữa hại mọi người bị loại mà là nói anh ngồi xe lăn, không thể nào mà vượt qua bài thi được. Vì lý do sức khỏe anh sớm muộn gì cũng sẽ bị loại. Cho dù Fernando là một người có đầu óc nhất định trong đội, nhưng vào thời khắc quyết định cuộc đời, Raphael nhất định sẽ loại Fernando. 10 phút trước, Raphael mới còn nói Fernando sẽ thể hiện được năng lực của mình trong bài thi, mọi người đều bị anh ta thuyết phục. Nếu bài thi tiếp theo là chạy bộ, một người ngồi xe lăn sao có thể làm được? Thấy bản thân bị loại là cái chắc, Fernando chỉ đành từ bỏ phản kháng. Trước kia Fernando sẽ dùng năng lực của mình để giải quyết, nhưng bây giờ vì để sinh tồn anh liền dùng cách cầu xin mọi người. Nếu có thể vượt qua bài thi, khoa học của người offshore có thể chữa trị cho anh. Đến lúc đó anh có thể trở lại bình thường. Đây là điều anh vô cùng mong chờ trong hàng chục năm nay. Quả nhiên, qua một hồi kể lể, Fernando nhận được sự thương cảm của mọi người. Bọn họ quyết định bốc thăm ID ai ở. Chỉ còn lại 3 phút, cô gái gỡ cài tóc làm bốc thăm. Mỗi người rút một sợi ngắn nhất sẽ bị loại. Lucas rút một sợi dài, Raphael phản đối chuyện này nhưng vẫn miễn cưỡng rút. Anh ta rút một sợi dài lại cảm thấy bốc thăm là một sáng kiến hay. Cuối cùng có lại Joanna và Lucas. Joanna rút được một sợi ngắn, theo quy định cô sẽ bị loại. Mọi người cầm đồng xu của mình rời đi, chỉ còn Joanna đứng một góc. Nhưng lúc Lucas muốn lấy đồng xu của mình, bên trong chẳng có gì cả. Mà đồng xu đó đang ở trong tay Joanna. Cô không hề làm theo quy tắc bốc thăm. Lucas hét lên người bị loại không phải mình nhưng vô ích. Giám khảo kiểm tra xem đồng xu ở trong tay ai. Giám khảo quay ngược video lại mới hiểu ra. Lúc Joanna đi vào đã cầm 2 đồng xu, chỉ trả lại 1 đồng xu. Lucas chỉ đành lấy lại quần áo rách rưới của mình, quay về khu ổ chuột sống hết phần đời còn lại. Thấy người ở lại là Joanna, mọi người vô cùng bất ngờ, nhưng đây không phải trò chơi con nít. Kẻ thắng ở lại, kẻ thua phải đi. Fernando cũng khó chấp nhận lựa chọn của mình. Trước kia anh là một người rất kiên cường, nhưng vì để được ở lại mà đã dùng cách kể lể, lấy lòng thương từ người khác. Nhưng bài thi này không phải cho con nít. Ở trước mặt sự sống và cái chết chẳng mấy ai làm theo quy tắc cả. Nếu cứ ngây thơ như vậy thì người bị loại chỉ có thể là anh. 100 thí sinh bị nhốt vào một không gian kín, nếu không tìm được lối thoát mọi người đều sẽ chết đói ở đây. Nhưng nếu có người sống sót thoát ra ngoài thì sẽ có cơ hội trở thành người thuộc tầng lớp cấp cao. Marco đứng trước màn hình hiển thị rất nhiều con số, dường như tìm ra được cách thoát ra. Anh đã tập hợp mọi người lại. Trên màn hình hiển thị 64 số 0 và số 1, tương ứng với số lượng cần gạt trong ký túc xá.
Chỉ cần kéo gậy trước khi các con số trên màn hình thay đổi, nhất định có thể ra ngoài, mọi người tự phân chia công việc. 8 người ghi nhớ hàm số bọn họ phải nhanh chóng quay về căn phòng mình phụ trách, nói với thành viên trong ký túc xá cần gạt cây nào. Việc này cần nhiều sức, ai nấy cũng dốc hết sức lực mới gạt được xuống. Toàn bộ căn phòng đều tiến hành cùng lúc. Đã một ngày một đêm bọn họ không được ăn uống gì, hoàn thành công việc này mất rất nhiều sức, nhưng bọn họ phải hoàn thành trước khi con số trên màn hình thay đổi, không thì toàn bộ công sức đều đổ sông đổ bể. Phòng ký túc ở cuối cách rất xa, khiến thí sinh chạy mệt thở không ra hơi, lặp lại vài lần mới nghe rõ được, mọi người đều phải đoàn kết mới hoàn thành nhiệm vụ này. Đây là điều mà người offshore không muốn thấy nhất. 64 con số cũng được đối chiếu tương ứng, nhưng cánh cửa không hề mở ra mà đường ống lại có tiếng động, giống như là tiếng chìa khóa mở ra. Nhìn Marco cũng ngơ ngác. Giám khảo quan sát thái độ của thí sinh khiến bọn họ bất ngờ là những thí sinh này khá thông minh, bọn họ có thể hoàn thành nhiệm vụ đầu tiên trong thời gian ngắn. Marco có năng lực lãnh đạo, có thể kêu gọi mọi người đồng lòng trong thời gian ngắn như vậy. Phần thưởng hoàn thành nhiệm vụ khiến mọi người cạn lời. Đường ống nhả ra một phần bánh quy và nước, chứ không phải chìa khóa thoát ra ngoài. Marco cho người ra ngoài cửa kiểm tra động tĩnh. Cho dù đẩy thế nào cửa vẫn không nhúc nhích. Mọi người cảm thấy ít ra còn có thức ăn, nhưng ít đến nỗi không đủ dinh răng. Rafael muốn biết phần ăn đầu tiên sẽ dành cho ai. Marco nói điều này cần hỏi ra sao, là anh ta tập hợp mọi người lại mới có thức ăn. Đương nhiên là do anh ta ăn trước, có người phản đối. Nếu không có bọn họ ra sức kéo cần gạt sao có thức ăn được. Những người khác bất mãn, nếu không phải nhờ họ cố gắng nhờ các con số vậy thì kéo cần gạt có tác dụng gì nữa. Chẳng mấy chốc bọn họ cãi nhau om sòm vì một phần thức ăn. Michelle đưa ra cách giải quyết, đó là ăn theo bảng chữ cái. Người sếp cuối cùng không bằng lòng, nhưng chỉ có làm như vậy mới đảm bảo được ai cũng được ăn, không thể thiếu một ai được. Thay vì lãng phí thời gian cãi nhau, mọi người nhường nhịn một chút tìm cách giải quyết. Agatha xếp đầu đã được ăn. Mọi người tiếp tục lặp đi lặp lại việc này mới có được thức ăn. Dường như Marco có hơi bất mãn. Con số trên màn hình thay đổi. Nhóm ghi nhớ nhanh chóng học thuộc hàng số. Chỉ cần một người xảy ra sai sót, toàn bộ cố gắng đều đổ sông đổ bể. Fernando tới phòng mình phụ trách đọc ra dãy số. Mọi người nhanh chóng hành động, kéo cần gạt vô cùng tốn sức. Nhưng chỉ cần hoàn thành một vòng, bọn họ đều nhận được một phần thức ăn. Chỉ cần thấy có chút thức ăn, mọi người đều hùng hục khí thế. Chỉ có như vậy mọi người mới nhanh chóng chờ tới lượt mình được ăn. Giám khảo quan sát họ bắt đầu cảm thấy chán, cảnh tượng đoàn kết thế này không phải điều họ muốn thấy. Từng vòng trôi qua có người đã không còn đủ sức, cần gạt ngày càng khó gạt xuống, ai yếu hơn đã mệt tới nỗi không đứng nổi. Chút thức ăn này không đủ duy trì sức lực, người offshore thấy họ gặp khó khăn lại càng khoái chí. Vanessa là người cuối cùng được ăn, cô gầy như bộ xương, không chịu được nổi hoạt động tốn nhiều thể lực thế này. Không biết kết cục của cô sẽ thế nào. Giám khảo muốn biết bây giờ đã có bao nhiêu người bị loại, khiến họ không ngờ là thí sinh đợt này vô cùng xuất sắc. Nhờ có sự lãnh đạo của Marco, toàn bộ thí sinh đều rất đoàn kết. Ở trong số thí sinh các đợt trước khi họ nhận được phần thức ăn đầu tiên đều tranh giành lẫn nhau, có ít người trụ được tới giờ phút này. Nếu dựa theo nguyên tắc trước kia mọi người đều đã thông qua, nhưng điều này không thể nào, số lượng thông qua có hạn. Nếu họ giỏi như vậy thì phải nâng độ khó của bài thi lên. Một khi xuất hiện quá nhiều người xuất sắc như vậy thì chỉ có người xuất sắc nhất mới được ở lại. Sau liên tiếp vài vòng, bọn họ nghĩ thứ này hư rồi, đang mấy chục vòng mà không có thức ăn. Người offshore đã dừng việc phát thức ăn, mà cô không muốn dừng lại, có khả năng phải hoàn thành thêm nhiệm vụ khác. Nhưng mọi người đã kiệt sức do bị nhốt trong không gian kín, không thể phân biệt trời đã tối hay là sáng. Có lẽ bọn họ đã liên tục làm việc ngày đêm, không ngừng nghỉ. Nếu không đi ngủ, không chết vì đói thì cũng chết vì mệt. Marco vẫn không muốn từ bỏ, cố gắng thêm vài vòng nữa sẽ thông qua. Anh ta bây giờ vẫn chưa nhận ra rằng số lượng thông qua có hạn. Cho dù có tiếp tục đến mấy cũng vẫn sẽ có người bị loại, nhường vị trí cho người khác. Mọi người quay về nghỉ ngơi, chỉ có Agatha đứng một chỗ ghi nhớ con số trên màn hình. Làm việc trong thời gian dài khiến tinh thần cô xuất hiện vấn đề, đứng lẩm bẩm ghi nhớ con số. Fernando khuyên cô quay về nghỉ ngơi nhưng cô dường như đã phát điên. Thấy các thí sinh không còn đoàn kết, giám khảo nghĩ ra một cách. Ông ta quyết định phân phát thức ăn đủ cho một người trong một ngày. Lúc này đường ống có tiếng động lớn, Fernando mở nắp ra, một đống thức ăn rơi xuống. Fernando vội mở một túi ra ăn, mọi người nghe thấy tiếng động liền chạy ra ngoài. Nhìn thấy thức ăn liền lao tới tranh cướp. Fernando ôm một đống cũng bị cướp mất. Michelle nhắc mọi người hãy bình tĩnh lại, đồ ăn phải phân chia công bằng, không thì người không có thức ăn sẽ chết đói. Người đến trước mặc kệ, vì họ đã cướp được rồi, nhưng nếu như vậy sẽ có người ăn được nhiều hơn. Mọi người đều cảm thấy có lý, tốt nhất là phân chia công bằng, người tranh được nhiều hơn chỉ đành gộp lại, cho dù không muốn thì cũng bị giằng lấy. Nhưng trong mắt Marco, cảnh tượng đồng lòng này như là sự khiêu khích đối với anh ta. Người đứng đó chia thức ăn là anh ta mới phải. Toàn bộ thức ăn rồi lại một chỗ, mỗi người được chia 3 túi, đủ cho một ngày. Mọi người xếp hàng cầm phần thức ăn của mình. Chỉ có Marco hậm hực, anh ta đang nghĩ tại sao người offshore lại chia nhiều thức ăn trong một lần như vậy. Có lẽ không muốn mọi người rời đi quá nhiều. Đây là mấu chốt của vấn đề, số lượng thông qua có hạn, giám khảo mỉm cười. Marco tập trung những người to con để phá cửa xông ra, nhưng loại cửa này vô cùng kiên cố. Chuyện này đã có cách giải quyết, bọn họ vào một căn phòng rồi chọn một cái giường trống. Mặc kệ ánh mắt của người khác, tháo thanh sắt trên giường xuống, lấy gậy sắt cậy cửa ra, gắng hết sức cậy ra được một khe hở. Khe hở dần rộng ra, bọn họ lập tức dùng gậy sắt chặn cửa lại, cuối cùng cũng thành công. Khe hở này đủ cho người chui qua, không biết ai sẽ xung phong ra trước. Bỗng một tiếng rắc vang lên, thanh sắt bị cửa ép cong.
Lần này bọn họ ngơ ngác, chẳng ai dám đi ra nữa. Sau khi hỏi một vòng thấy bọn họ hèn như vậy, Raphael quyết định ra trước. Lối ra tối đen, anh ta lò mò đi đến trước một cánh cửa, còn bên ngoài có ánh sáng nhưng chất liệu của cánh cửa này cũng khiến anh tuyệt vọng. Raphael chỉ đành quay về báo tin. Marco muốn tập trung nhiều người mở cửa lớn hơn, nhưng Raphael khuyên anh ta đừng tốn công vô ích nữa. Cánh cửa bên ngoài như cửa két sắt, dựa vào sức người không thể nào dịch chuyển được. Với lại chỉ mình cánh cửa nhỏ này đã khiến họ tốn rất nhiều sức lực. Rất nhiều người đã đói, 3 túi thức ăn đó không đủ no. Marco nghĩ ra được cách, vậy thì đi lấy đồ ăn của người khác. Sau khi ngửi thấy mùi thức ăn, bọn họ cũng nảy ra suy nghĩ cướp đồ. Bọn họ mỗi người một cây gậy. Cho dù thí sinh khác không đồng ý nhưng trước mặt bạo lực cũng phải khuất phục. Anh ta đành giao nộp thức ăn của mình, toàn bộ đồ ăn của bọn họ đều bị cướp đi. Raphael không muốn như vậy nhưng anh ta đã đi vào con đường này. Sau khi đám người Marco rời đi, anh ta khuyên mọi người chỉ cần cho đám người to con đó ăn, nhất định mở được cửa. Chuyện xảy ra tối nay chỉ là chuyện nhỏ. Raphael lừa bọn họ, vì đám người này không thể nào mở được cửa. Marco đã mất hết lý trí. Nếu người offshore không muốn nhiều người thông qua, vậy thì anh ta sẽ tự loại một bộ phận người, bọn họ đi cướp bóc như đám thổ phỉ. Giám khảo nhìn thấy cảnh này thì rất hài lòng. Fernando nhìn thấy cảnh này biết có chuyện không lành, liền trốn vào trong ký túc xá. Anh vội kêu gọi mọi người chắn đường lại, bọn họ tháo giường buộc lại với nhau, chỉ có như vậy mới chắn được đám người Marco. Marco đưa người đi cướp bóc khắp nơi, anh ta phát hiện ra có người giấu đồ ăn ở trong góc. Anh ta kéo người phụ nữ ra, dám có người khôn lỏi giấu đồ ăn, anh ta bắt đối phương nói xin lỗi. Đối phương bất mãn nói xin lỗi, nhưng Marco vẫn không hài lòng, dùng gậy sắt đánh đối phương tới chết. Anh ta cảm thấy xin lỗi thôi vẫn chưa đủ, anh ta muốn tiền trảm hậu tấu cho người phía sau nghe lời. Cảnh tượng hoàn toàn mất khống chế. Thấy có người đã chết, Raphael phẫn nộ mắng chửi Marco, thậm chí muốn đánh anh ta nhưng bị cản lại. Bây giờ Raphael trở thành mục tiêu giải quyết tiếp theo của anh ta. Raphael ra sức bỏ chạy, lúc chạy vào đường cùng bắt gặp những người còn lại đang dựng lá chắn. Anh ta cầu xin người bên trong tháo ra cho anh ta chạy vào. Nếu hôm nay không thoát được, anh ta sẽ chết ở đây. Nhưng anh ta cùng hội với Marco nhất định là đang giả vờ. Trong lúc cấp bách, Raphael nói thầm với Michel. Nghe thấy lời này, Michel đã cho Raphael đi vào rồi vội vàng chắn đường lại. Đám người Marco ra sức đập phá. Người bên trong vội cầm vũ khí ra sức chặn đường. Tấn công kéo dài mấy chục phút, nhưng khiến Marco không ngờ đó là phía sau có tiếng gầm rú kịch liệt, là đám người bị họ đàn áp. Bọn họ đông người hơn, trong mấy chốc đã khống chế được đám to con này. Rất nhiều người bị đánh chết ngay tại chỗ. Michel hét lớn làm cho họ dừng tay. Joanna đi ra từ phía sau, chính là cô ta tập hợp mọi người lại phản kháng. Nếu bọn chúng ác như vậy thì chúng ta không thể cũng ác như chúng được. Tiếng báo động vang lên, cửa lớn mở ra. Người offshore thấy số người bị loại đủ rồi, người còn lại đều sẽ thông qua. Người sống sót nháo nhào chạy ra, cũng có người mãi mãi ở lại đây. Marco vẫn còn thoi thóp, anh ta biết mình không thể chết, lê lết cơ thể bị thương bỏ ra ngoài. Giám khảo cảm thấy người này không xứng thông qua nữa liền bấm nút, cửa lớn đóng lại. Marco vẫn gắng sức bỏ ra, đúng lúc bị cửa lớn chèn nát người. Những người sống sót cuối cùng cũng thông qua. Những người đi tới được đây thường chỉ còn lại 9%, muốn lọt top 3%, bọn họ còn phải thực hiện thử thách khác. Ở trước mặt có hai lựa chọn, cầm số tiền quay về khu ổ chuột không điện, không cơ sở vật chất, hoặc là không một xu dính túi tới thành phố hiện đại. Sau khi vào thành phố sẽ có một căn nhà. Bây giờ thí sinh có 30 phút để suy nghĩ đưa ra lựa chọn. Phần lớn mọi người đều chọn vào thành phố, cho dù là không một đồng dính túi nhưng vẫn là người offshore, để thử xem họ có đủ quyết tâm đưa ra sự lựa chọn hay không. Người offshore mời bố mẹ của các thí sinh tới đây, bố mẹ phụ trách khuyên nhủ con cái về nhà. Vì có số tiền này bọn họ từ nay không phải lo lắng gì nữa. Mẹ Raphael là một điển hình trong số đó. Từ năm 20 tuổi bà đã liên tục sinh con, chỉ để một ngày có một đứa con thông qua bài thi. Đến vòng lựa chọn này, cầm số tiền lớn quay về khu ổ chuột thay đổi cuộc sống. Nhưng Raphael không muốn quay về. Vào thành phố là ước mơ của anh ta, nhưng mẹ anh ta đã nắm thóp anh ta. Vào mấy năm trước, Raphael từng tham gia cuộc thi nhưng không được thông qua. Để có được tư cách, anh ta đã chuốc say em trai vào đêm trước khi tham gia, rồi lấy con chip dự thi cấy vào người mình và thay em trai tham gia cuộc thi. Raphael cầu xin mẹ cho mình thêm một cơ hội. Anh ta tham gia cuộc thi không phải vì tiền, nhưng cái nhà này cần tiền. Anh em của anh ta vì không được ăn no mà chết. Cũng chính vì vậy Raphael mới phải vượt qua bài thi, dùng năng lực của mình thay đổi những việc này. Nhưng mục tiêu lớn lao này chẳng là gì trong mắt mẹ anh ta. Nếu không chịu cầm tiền về nhà, bà ta sẽ vạch trần chuyện anh ta cướp suất thi. Nếu đã nói tới đây, Raphael quyết định không ăn được đạp đổ. Nếu không vào được thành phố, anh ta sẽ khai ra chuyện cướp suất thi là do mẹ anh ta chỉ thị. Một khi ban quản lý biết được, sau này những đứa con bà ta sinh ra đều sẽ bị cấm thi. Cho dù bà ta có đẻ bao nhiêu đứa con cũng vô ích. Thấy Raphael tuyệt tình như vậy, mẹ anh ta vô cùng buồn bã. Bà ta rời khỏi đó, mắng chửi anh ta là tên bất hiếu, là tên phản bội. Tuy mắng chửi thậm tệ nhưng bà ta đã không vạch trần, lấy cơ thể nặng trịch về khu ổ chuột rách nát đó. Trong số thí sinh cũng có người từ bỏ cơ hội vào thành phố offshore. Có số tiền này bọn họ có thể xây dựng một căn nhà mới. Cuộc sống sau này cũng sẽ có thay đổi lớn. Đa phần bố mẹ họ tới đây đều khuyên con cái lấy tiền về nhà. Chỉ có bố Fernando lại khác, ông không bận tâm những thứ này. Chỉ hy vọng Fernando có thể trở thành người offshore. Sau khi được vào thành phố, khoa học trong thành phố có thể dễ dàng chữa bệnh cho anh. Như vậy thì anh có thể rời khỏi chiếc xe lăn gắn bó 10 năm này, đứng dậy trở lại.
Nhưng Fernando lúc này chỉ muốn cầm tiền về nhà, cuộc thi này không hề công bằng, anh chứng kiến rất nhiều người cố gắng đến mấy cũng bị loại, thậm chí có người phải trả giá bằng tính mạng. Cuộc thi kéo dài 104 năm này cũng chỉ là một lời nói dối trắng trợn mà thôi. Số tiền này đủ cho họ không phải lo cuộc sống sau này. Bố Fernando cũng không phải ngày nào cũng lao động vất vả, nhưng cả đời này bố anh đều tuyên truyền cho cuộc thi. Ông tin rằng tham gia cuộc thi là cơ hội duy nhất để đổi đời. Nếu đến con trai ông ta không thông qua, vậy sau này ông còn mặt mũi gì gặp người khác nữa. Nhưng đó chỉ là ước mơ của ông. Sau khi Fernando tham gia cuộc thi bất công này, ước mơ trước kia đều tan tành mây khói. Từ đầu tới cuối cuộc thi đều là giả dối, không đáng cho anh cố gắng nữa. Nhưng Fernando không suy nghĩ tới nỗi nuối tiếc của bố mình. Năm đó ông trượt cuộc thi, ông đã ôm hận suốt cuộc đời. Con trai ông mãi mới vượt qua khó khăn đi tới bây giờ, sao có thể dễ dàng từ bỏ. Mặc dù sau khi trở thành người offshore, hai người sẽ không còn có thể gặp lại nhau nữa, nhưng đó là cái giá để thành công. Ông mở cửa rời nói với giám khảo, con trai mình quyết định ở lại, sau đó quay đầu bỏ đi. Michelle khác với những người khác, cô không còn bố mẹ, cô chỉ có anh trai. Sau khi anh trai cô tham gia cuộc thi vào năm 20 tuổi đã không còn bất kỳ tin tức gì nữa. Có người nói anh trai cô đã bị sát hại trong cuộc thi, cô tham gia cuộc thi chính là để tìm ra hung thủ sát hại anh trai để báo thù. Trong lúc suy nghĩ, cô không cẩn thận làm vỡ hộp thủy tinh đựng tiền, giám khảo đi vào hỏi kết quả. Nhìn chiếc hộp vỡ, Michelle vội giải thích cô không có giấu tiền, nếu không tin có thể đếm. Giám khảo bảo cô yên tâm, những thứ này chẳng có giá trị ở offshore, người ở đây không cần tiền, anh ta chỉ muốn kết quả. Michelle đương nhiên lựa chọn ở lại, toàn bộ thí sinh đã đưa ra quyết định của bản thân. Tiếp theo chọn nhóm tiến hành đánh giá hệ thống những người ở lại và sắp xếp một bài thi cá nhân hóa cho họ, để sau khi bọn họ vào offshore có thể đảm nhiệm công việc sở trường của bản thân. Trong cuộc thi, Michelle có biểu hiện của một nhà lãnh đạo và có khả năng sinh tồn rất cao, nhưng cô rất ít bộc lộ cảm xúc chân thật. Để tiến hành đánh giá nhiều phương diện, ban giám khảo quyết định sắp xếp một cuộc thi về gia đình. Đối với Rafael, Aline lại đánh giá thấp. Anh ta từng cướp thành quả của người khác trong cuộc thi, cần tiến hành kiểm tra sự đáng tin của anh ta. Do Aline làm người giám sát của cuộc thi, mọi người cũng không có ý kiến gì nữa. Michelle nhận quần áo, nhiệm vụ của cô là thuyết phục phụ huynh cho con gái đang 10 tuổi của họ tham gia cuộc thi vào năm 20 tuổi. Nhiệm vụ này trông có vẻ rất đơn giản. Cô thay xong quần áo đi vào thì ngơ ngác. Bọn họ là người nhà của bạn thân cô, Talita. Nhưng Talita vì chịu tội thay cô đã bị người offshore xử quyết. Bây giờ cô phải nói rằng con gái của hai người họ đã chết. Hai người vẫn đang hỏi với con gái họ có phải đã thông qua cuộc thi. Michelle không nói lên lời, chỉ có thể nói với họ vì cuộc thi xảy ra sự cố. Talita đã qua đời, bố Talita không thể nào tin nổi, chỉ tham gia cuộc thi sao có thể chết được chứ? Rốt cuộc là đã có chuyện gì? Michelle chỉ đành tiếp tục nói dối, sau đó biên ra một vài chi tiết. Cái chết của Alita không phải lỗi của ai cả, chỉ là vì một sự cố. Mẹ Alita cố gắng bình tĩnh trở lại, hỏi xác con gái đang ở đâu, bà muốn gặp Talita lần cuối. Nhưng điều này không thể, nếu cho họ thấy xác thì có thể nhận ra cái chết không phải do sự cố. Cô chỉ đành tiếp tục nói dối, thi thể được đưa tới khu mai táng của offshore. Vì qua đời trong cuộc thi cho nên offshore đã tổ chức một buổi tang lễ long trọng cho cô. Mỗi năm có nhiều người tham gia cuộc thi, như vậy sẽ khó tránh được xảy ra sự cố. Cô đại diện ban quản lý xin lỗi bố mẹ Talita, hai người không muốn nghe tiếp nữa, quyết định về nhà. Nhưng hai người vừa đi, Michelle nhận thông báo bị loại vì nhiệm vụ thất bại. Cô vội vàng cản bố mẹ Talita lại, khuyên họ không thể từ bỏ như vậy. Chỉ cần cho đứa con gái nhỏ tham gia cuộc thi vào năm 20 tuổi thì sẽ có cơ hội tiến vào offshore. Bố Talita tức giận mắng chửi, bọn họ vừa mất một đứa con, sao có thể tiếp tục cho đứa con gái khác mạo hiểm được chứ? Hai người chỉ muốn mau chóng rời đi. Michelle liền chơi chiêu tình cảm, anh trai cô cũng từng qua đời trong cuộc thi, anh bị kẻ khác sát hại ở đây. Hai người sững sờ, tiếp theo đó Michelle kể ra quá khứ đau khổ của mình, anh trai từng là tất cả của cô. Vào năm tổ chức cuộc thi, anh trai thậm chí còn định từ bỏ tư cách tham gia ở lại chăm sóc cô. Là cô khuyên anh trai trân trọng cơ hội này, nhưng không ngờ anh trai đã một đi không trở lại. 3 năm sau, Michelle nhận được tin anh trai gian lận bị xử quyết. Cô biết đó chỉ là lời nói dối, giám khảo cũng chăm chú lắng nghe. Sao có người có thể biên ra một câu chuyện cảm động như vậy? Nhưng câu chuyện này thật giả lẫn lộn. Michelle bất chấp tất cả để thông qua nhiệm vụ đều là để tìm ra kẻ đã sát hại anh trai. Sau một hồi dùng chiêu tình cảm, hai người đều cảm thấy không nên ngăn cản con gái nhỏ tham gia cuộc thi. Nhưng bọn họ phải đích thân nói ra. Michelle chỉ đành bảo họ hãy xác nhận lại. Mẹ Talita nói lại quyết tâm cho con gái nhỏ tham gia cuộc thi lại một lần và tin rằng con gái nhất định có thể thông qua. Michelle đã nói dối để thông qua bài thi cuối cùng, giám khảo cũng công nhận năng lực của cô. Không ngờ Michelle lại giỏi biên dựng câu chuyện như vậy. Đề bài cá nhân hóa của Rafael rất đơn giản, anh ta chỉ cần bật đèn hai bên trước 6 giờ tối, nhiệm vụ này vô cùng đơn giản. Nhưng Aline nhấn mạnh đèn phải sáng cùng lúc, một công tắc ở đầu bên này, công tắc khác ở đầu bên kia. Rafael bỗng nhận ra sự tình không đơn giản như vậy, sao anh có thể cùng lúc xuất hiện ở hai nơi. Aline tin rằng anh ta rất thông minh, nhất định tìm được người khác giúp đỡ. Nhiệm vụ này đối với người khác có như không, nhưng đối với Rafael lại vô cùng khó nhằn. Anh ta đã đắc tội rất nhiều người, sẽ chẳng có ai giúp đỡ anh ta cả. Anh ta nhìn xung quanh tìm người quen, đúng lúc nhìn thấy có người quen đi qua. Nhưng Rafael từng cướp đồ ăn của đối phương, với lại anh ta vừa mới bị loại khỏi bài thi cá nhân hóa lúc nãy. Bây giờ bảo anh giúp đỡ, đủ anh ta sao? Rafael chỉ đành tiếp tục tìm người giúp đỡ.
Thấy Joanna quay về liền nhờ giúp đỡ, nhưng cô ta là một người vô cùng độc lập, cô ta sẽ không bao giờ nhờ người khác giúp đỡ, đương nhiên cũng sẽ không giúp đỡ người khác, Rafael vào đầu bứt tai. Lúc này Fernando xuất hiện nhưng anh đương nhiên cũng sẽ không giúp đỡ loại tiểu nhân này. Thấy sắp bị loại, Rafael chỉ đành tung chiêu. Anh ta đẩy Michelle vào trong nhà vệ sinh, nói mình và Michelle cùng phe với nhau. Rafael nói ra bọn họ cùng một loại người, bọn họ đều là thành viên của tổ chức phản kháng. Để đảm bảo bí mật, bọn họ đáng lẽ không nên quen biết nhau trước, nhưng Rafael nhanh nhạy đã phát hiện ra thân phận của Michelle, bọn họ đều có mục tiêu giống nhau, đó là lật đổ cuộc thi không công bằng này. Fernando vô cùng khó tin bọn họ đều là người của quân phản kháng. Rafael cầu xin Fernando giúp đỡ. Mặc dù anh ta đã dùng một vài thủ đoạn để thông qua bài thi, nhưng mọi việc đều là để đạt được mục đích, nên đành phải hy sinh. Anh ta nói với Fernando nếu thân phận của anh ta bị phát hiện, vậy thì Michelle cũng sẽ khó thoát thân. Vì sự an toàn của Michelle, Fernando đến địa điểm bấm công tắc. Rafael căng thẳng nhìn thời gian bấm công tắc. Khi đến 6 giờ bấm nút đúng lúc, sau đó anh ta chạy đến chỗ công tắc còn lại. Nửa đường hai ngọn đèn cùng lúc sáng lên. Fernando đã giúp anh ta. Cho dù Rafael là người bình tĩnh thì lúc này cũng không kìm được niềm vui, anh ta gọi tên Fernando. Anh ta cuối cùng cũng thông qua rồi, còn Fernando lúc này cũng vẫn còn rất sốc. Sau bữa tiệc chúc mừng, bọn họ sắp bước vào thế giới hoàn toàn mới. Michelle cầm dao rạch lấy viên nang bên trong có chứa thuốc độc trong người ra. Cô phải giết hung thủ đã hại chết anh trai cô. Buổi tiệc chúc mừng vô cùng náo nhiệt. Trải qua hàng loạt bài kiểm tra, bọn họ sắp trở thành người offshore thuộc top 3%, tận hưởng nguồn tài nguyên mà 7 tỷ người không thể có được. Khi thấy hung thủ sát hại anh trai mình xuất hiện, Michelle vô cùng tức giận. Cô không còn bận tâm trở thành người offshore gì nữa, báo thù cho anh trai mới là việc quan trọng nhất. Cô chậm chậm lại gần giám khảo Ezequiel. Công việc của hắn là chọn ra 3% người trong vô số người nghèo để họ trở thành người offshore, tận dụng sở trường của họ để phục vụ cho offshore. Thật ra là trở thành người làm thuê, nhiệm vụ này vô cùng to lớn, vừa phải coi thi vừa phải đề phòng gián điệp của quân phản kháng lẻn vào. Các thí sinh đi tới cảm ơn sự giúp đỡ của Ezequiel. Hắn đặt ly rượu lên bàn. Michelle cảm thấy thời cơ đã đến, cô cầm viên nang trong tay. Ezequiel sau khi chào hỏi xong liền quay người. Michelle vội đi tới đó, chủ động chào hỏi Ezequiel, cảm ơn hắn ta như bao người khác. Sau một hồi khen ngợi, trong lúc ôm hắn ta, cô đã bỏ thuốc độc vào ly rượu, sau đó quay người rời đi. Cô đi tới chỗ các thí sinh khác, quan sát Ezequiel. Hắn đang định uống, người hướng dẫn Caesar đi tới chào hắn, sau đó có người khác lại tới chúc mừng, hai người ôm lấy nhau. Michelle căng thẳng nhìn ly rượu nhưng Ezequiel không có thời gian uống, người qua đường che mất tầm nhìn. Hai người cùng lúc cầm ly rượu, Ezequiel cầm ly rượu đi tới chỗ khác, hắn tập trung mọi người lại. Sau khi bữa tiệc kết thúc, các thí sinh có mặt ở đây đều là người offshore, hắn bảo mọi người cùng nâng ly lên chúc mừng, hắn nốc cạn ly rượu, bỗng Caesar ở phía sau gục xuống, hai người đã cầm nhầm ly rượu, Michelle đã vô tình hại chết người vô tội. Nhân viên khiêng cái xác đi, mọi người không ngờ ở trên buổi tiệc lại xảy ra chuyện này. Sau một hồi kiểm tra phát hiện Caesar trúng độc mà chết, sao lại có người muốn sát hại anh ta chứ? Khiến người ta bất ngờ là camera ở bữa tiệc không có hoạt động, khiến không thể tìm ra hung thủ. Sau một hồi phân tích phát hiện loại độc này giống với loại độc tổ chức phản kháng sử dụng. Ở offshore không hề có thứ này. Trong số thí sinh có nội gián của tổ chức phản kháng. Tại sao đối phương lại mạo hiểm lớn như vậy, sát hại một người vô tội? Ezequiel vô cùng khó hiểu. Tiếng chuông báo động vang lên, con chip cấy trong người thí sinh xuất hiện âm thanh, toàn bộ thí sinh ở đó đều bị cấm rời khỏi đây. Ezequiel báo cáo khẩn cấp cho cấp trên của mình, hắn đã có cách giải quyết. Thí sinh đợi rất lâu ở hội trường, binh lính cầm vũ khí xuất hiện, bọn họ sẽ tiến hành điều tra từng thí sinh một, đề phòng thông đồng với nhau. Bọn họ dựa theo danh sách gọi vào phòng điều tra riêng, không ngờ chỉ một bữa tiệc đơn giản đã gây ra sự việc lớn như vậy. Quản lý Veho lại rất vui, ông ta dặn Aline nhanh chóng thu thập chứng cứ, hòng kéo Ezequiel xuống nước, ngồi vào vị trí của hắn. Thí sinh lần lượt vào phòng tra hỏi. Ezequiel điều tra toàn bộ thí sinh có liên quan tới Caesar. Vì trong cuộc thi thí sinh rất dễ thù hằn với giám khảo, nhưng hỏi một vòng cũng không có phát hiện gì. Người tiếp theo là Fernando, anh là người có biểu hiện căng thẳng nhất, hỏi sau mãi một lúc sau mới trả lời. Ezequiel nhận ra điều bất thường. Fernando đã không nói thật, nhưng hắn cũng không tiếp tục hỏi. Người tiếp theo là Michelle. Ezequiel dựa vào kinh nghiệm tuyển chọn nhiều năm của mình, lập tức nhận ra Michelle không hề bình thường. Sau khi hỏi những câu hỏi ma thông tin, hắn đã câu câu trả lời nhưng không vạch trần ngay trước mặt, mà cho Michelle xem video của vợ Caesar. Một gia đình hạnh phúc vì điều này mà bị phá vỡ. Ánh mắt Michelle tránh né, người lương thiện không nỡ nào theo dõi cảnh tượng này. Lần này Ezequiel đã chắc chắn câu trả lời của mình, nhưng không biết vì sao hắn lại không lập tức bắt cô. Sau đó Ezequiel mở cuộc họp khẩn cấp, Veho khiển trách hắn lại để sự việc nghiêm trọng này xảy ra. Ý của ông ta ngầm chỉ Ezequiel không còn xứng ngồi vị trí này nữa, nhưng hắn nói đã tìm được hung thủ, binh lính đang trên đường vây bắt. Michelle vô cùng căng thẳng, nhưng binh lính lại đi qua hội trường. Bọn họ tới chỗ Aline, gán tội danh lên người cô ta. Thì ra Ezequiel nhân cơ hội này đánh bại đối thủ. Veho không hề tin. Aline là giám sát viên ông ta điều tới, sao lại hạ độc một người có cấp thấp hơn mình? Ezequiel sớm đã đoán được thái độ của Veho, hắn vẫn còn chiêu khác. Mặc dù Aline không có bất cứ động cơ nào sát hại Caesar, nhưng nếu mục tiêu là bản thân hắn thì sao? Hắn trích xuất video Aline rót rượu và giải thích Caesar đã cầm nhầm ly rượu của hắn nên dẫn tới mất mạng. Với lại chất độc này thường được tổ chức phản kháng sử dụng. Veho cho rằng hắn đang nói lung tung. 10 năm trước ông ta đã ngồi ở vị trí giám khảo.
EZQ nói tiếp, Alin chính là thông qua cuộc thi ông ta thiết kế ra mới trở thành người offshore. Len lỏi vào offshore nhiều năm chính là tìm cơ hội phá hỏng cuộc thi. Alin tự dưng gánh tội sao có thể dễ dàng giơ tay chịu trói. Nhưng không ngờ EZQ còn có một chiêu khác. Một tháng trước bọn họ bắt được một thành viên của tổ chức phản kháng. Người đàn ông thừa nhận Alin là thành viên của họ, với lại còn là thành viên chủ chốt của tổ chức. 10 năm trước, thông qua cuộc thi, nhiệm vụ của cô ta là khiêm tốn hành sự, dần dần treo lên chức vụ cao, cho toàn bộ gián điệp của tổ chức đều thông qua cuộc thi. Những gián điệp này sẽ trở thành quan chức của offshore, thậm chí vào ban quản lý sẽ có một ngày đạp đổ offshore. Lần này chứng cứ rành rành, cho dù Alin giải thích thế nào, lời của cô ta đã không còn giá trị. Nhưng Alin cũng có chứng minh, cô ta trình chiếu chứng cứ của mình, đây là chứng cứ cô ta điều tra được trong lúc giám sát cuộc thi. EZQ có một đứa con riêng ở khu ổ chuột. Tuy chứng cứ rành rành nhưng vào một tuần trước, ban quản lý nhận được báo cáo Alin khen ngợi EZQ hết lời. Bây giờ Alin đã hết cơ hội, cô ta sẽ bị áp tải tới tòa án offshore. Bây giờ đến Valho cũng không cứu nổi cô ta, Alin đã gánh tội thay người khác. EZQ ra hiệu với một người trong ban quản lý, xem ra bản báo cáo đã bị bà ta thay đổi. Còn thành viên của tổ chức phản kháng đang chờ thù lao của bọn họ. Nếu đã làm theo lời bọn họ thì cho anh ta được chết toàn thây ở quê nhà. Nhưng EZQ không định thực hiện lời hứa. Thí sinh rời khỏi hiện trường quay về phòng ngủ đợi chờ ngày mai chính thức tiến vào offshore. Nhưng bọn họ đều đánh giá thấp đầu óc của EZQ. Sáng sớm Fernando gõ cửa phòng Michelle nhưng bên trong không có người, không biết cô đang ở đâu. Thế EZQ đi tới, anh hỏi cô đi đâu thì được thông báo Michelle đã bị loại. Vì thông tin lý lịch không chính xác đã bị đuổi khỏi đây vào mấy phút trước. Fernando vô cùng khó tin. Nếu cô đã không còn ở đây, anh trở thành người offshore cũng chẳng có ý nghĩa gì nữa. Anh chủ động rút khỏi đây. EZQ vô cùng khó tin, chỉ có 3% người mới đi được tới đây. Bây giờ anh lại chủ động từ bỏ. Fernando đã quyết định, EZQ cũng không níu kéo. Người khác cũng khó hiểu, đã thông qua rồi sao lại rút khỏi. Fernando cũng không giải thích nhiều, bây giờ anh chỉ muốn đuổi theo Michelle. Cuối cùng ra ngoài cửa nhưng không thấy cô đâu, chỉ có người hướng dẫn ở đó. Còn nói anh bị loại rồi. Fernando vô cùng khó hiểu, không phải anh chủ động rút khỏi sao? Rất rõ ràng sự tình không đơn giản như vậy. Từ khi sự bất công xuất hiện trong cuộc thi, anh đã không còn muốn ở lại nữa. Vì Michelle nên anh mới ở lại. Offshore không cần một người không trung thành, lúc nãy chỉ là một bài kiểm tra dành cho anh mà thôi, anh đã không thông qua. Fernando bị nhốt ở bên ngoài. Còn Michelle không hề bị loại, sao EZQ có thể dễ dàng bỏ qua cho gián điệp của tổ chức phản kháng được? Thì ra anh trai cô không hề chết, là hung thủ đầu tiên trong hàng trăm năm của offshore. Cô đã bị nhốt lại, cô vẫn còn giá trị lợi dụng. EZQ bắt được thủ lĩnh của tổ chức, hắn khinh thường hành vi con nít, tưởng rằng chỉ cần phá hỏng cuộc thi là sẽ nhận được bình đẳng. Từ đầu tới cuối chẳng hề có hai chữ công bằng. Con người chỉ chia thành người có giá trị và người vô giá trị, chỉ vậy mà thôi. Kẻ đứng sau xui khiến Michelle làm như vậy rất có giá trị với hắn. Michelle tạm thời giữ được tính mạng, cô sẽ bị đẩy vào bệnh viện tâm thần offshore, ở đó EZQ sẽ khống chế cô dễ dàng hơn. Để trở thành người offshore vẫn còn một điều kiện khác, chuyện này khiến Raphael vô cùng tức giận. Nghi thức đó chính là bắt họ chia sản. Người offshore sợ họ sinh con ra sẽ khó dạy dỗ, cho nên mới nghĩ ra cách chia sản. Khi thiếu người chỉ cần chọn từ khu ổ chuột là được. Đây cũng chính là mục đích của cuộc thi. Raphael cũng ngơ ngác, mặc dù anh ta ôm giấc mơ thay đổi sự bất công, nhưng nào ngờ sự việc lại đi tới mức này. Anh ta không tài nào chấp nhận được. Nhìn người khác đều rất bình thản, đều trở thành người offshore rồi, còn cần con cái gì nữa. Một người rời đi trước, mọi người đều lần lượt đi chia sản, ở đó chỉ còn lại hai người. Cô gái liên tục khóc lóc. Sau khi được người hướng dẫn trấn an cổ vũ, cô đã lấy hết can đảm đi triệt sinh. Raphael muốn rời đi nhưng anh bỗng nghĩ tới ước mơ cả đời của mình, đó chính là thay đổi cuộc thi tuyển chọn, đòi sự công bằng cho mọi người. Anh đã dũng cảm đối mặt, mọi người vỗ tay chúc mừng. Bây giờ thí sinh sẽ lên xe đi tới thành phố offshore mà nhiều người ao ước. Trên đây là toàn bộ nội dung của bộ phim 3%. Các bạn thấy bộ phim này có hay không? Trên thang điểm 10 các bạn đánh giá bộ phim được mấy điểm? Hãy gửi câu trả lời ở dưới phần bình luận cho bọn mình biết nhé. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.